Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm tiếp tục chia sẻ một món bánh mì rất là ngon, đó là bánh mì bơ tỏi. Cách làm này cũng mới nữa, mình sẽ làm thành từng cái ổ nhỏ. Bánh mì bên trong vừa mềm vừa xốp nhưng mà bên ngoài giòn thơm lắm luôn. Nguyên liệu để làm những ổ bánh mì này thì cũng rất là đơn giản. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mì bơ tỏi này với Diễm nha. Để cho bánh mì nó có cái độ mềm xốp thì Diễm thường dùng kem tươi, nhưng mà nếu mà không có kem tươi thì mình hãy thử theo cái cách này cũng rất là ngon. Diễm có 80g bơ lạc, tức là bơ không có muối. Mình sẽ đông thêm vào đây 300ml sữa tươi không đường. Mình nên dùng sữa tươi nguyên kem thì sẽ ngon nha. Bây giờ mình bắt cái nồi sữa và bơ này lên bếp, mình để cái lửa lớn và mình làm cho bơ nó tan. Lưu ý là mình sẽ khuấy nha, tại vì sữa đó nó rất là dễ bị cháy ở bên dưới. Mình nấu như vậy cho sữa nó nóng lên thôi, đừng có nấu sôi ha. Khi mà mình thấy bơ nó tan khoảng chừng 60 cho tới 70% là mình nhắc khỏi bếp liền. Diễm tiếp tục khuấy đều cho bơ nó tan hoàn toàn. Rồi mình để cái hỗn hợp bơ sữa này ở đây cho nó nguội hoặc là ấm tay thì mình mới mang mình đi nhồi bột nha. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những nguyên liệu khô. Diễm có 500g bột mì. Mình nên dùng bột bánh mì hoặc ở Việt Nam là bột mì số 13. Diễm dùng hiệu này. Thì cái bột mì này cái hàm lượng protein của nó là 12,1%. Mình nên chọn bột mì có hàm lượng protein cao thì cái bánh nó sẽ dai, nó nở to. Diễm cho thêm vào đây 5g muối, nên dùng muối nhuyễn nha cho dễ tan. Tiếp theo mình có 65g đường, Diễm cũng dùng đường cát nhuyễn. Về men nở Diễm có 8g và men nở không cần kích hoạt, Diễm dùng hiệu này. Công thức này thì mình dùng men lạc, men làm bánh mì bình thường thôi, không cần phải dùng men ngọt. Lượng men 8g thì bằng 3 muỗng cà phê. Để cho cái vỏ bánh mì này nó thơm hơn thì Diễm có thêm 3g bột tỏi. Nếu mà mình không có bột tỏi thì mình có thể dùng 2 tép tỏi đó, mình nghiền ra cho thiệt là nhuyễn, mình cho vào. Bột tỏi thì Diễm dùng hiệu này. Mình lưu ý là cái bột tỏi này nó không có muối nha. Hỗn hợp bơ sữa đó, trước khi mà cho vào bột thì mình phải kiểm tra nó nguội hoặc nó chỉ ấm tay thôi chứ không có nóng. Nếu mà mình cho nó nóng thì sẽ làm men nó bị chết hoặc nó hoạt động rất là yếu. Mình trộn cho bột khô đó hút hết chất lỏng. Nếu mà mình nhồi bột bằng tay đó thì sau khi trộn đều như vậy, mình sẽ lấy một cái khăn ẩm đó, mình đậy bột lại và mình để cho bột nó nghỉ 10 phút rồi mình hãy nhồi sẽ dễ dàng hơn. Còn nếu mà mình nhồi máy đó thì mình cho vào máy mình nhồi liền. Máy Diễm cái công suất của nó là 1700W thì Diễm cứ để số 1 mà Diễm nhồi thôi. Thời gian nhồi bột là 20 phút nha. Bột này thì mình không cần phải nhồi cho nó kéo màng đâu, chỉ cần bột nó tạo thành khối, nó dẻo. Khi nhìn vào đó mình thấy bột nó tróc khỏi cái thao nhồi nè, rất là sạch sẽ là được. Nếu mà mình nhồi bằng tay thì thời gian nó cũng khoảng 15 cho tới 20 phút. Khi mà mình cầm cái khối bột lên mình sẽ thấy nó mềm ha, nhưng mà nó có cái độ săn chắc. Mình ấn vào bột mình thấy nó đàn hồi tốt là được. Bây giờ mình túm bột lại rồi mình để cho bột nó nở nha. Thời gian bột nở cũng tùy thuộc vào cái nhiệt độ nhà mình. Nếu mà nhiệt độ nhà nóng thì bột nó sẽ nở nhanh hơn. Nhà Diễm bây giờ là 25 độ C đó. Vì vậy Diễm thấy Diễm ủ 90 phút là bột nó nở gấp đôi. Còn nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng hơn thì có thể ủ 60 phút là đã đạt rồi. Bột sau khi mà mình ủ được 90 phút mình thấy nó nở to như vậy. Mình sẽ lấy ra cái mặt phẳng rồi bây giờ mình ép cho những cái bọt khí ở trong bột nó vỡ ra hết nha. Đó, dùng tay mình ép như vậy. Rồi giống như là mình xe cái cây bột cho nó dài ra để mình chia bột ra thành từng miếng cho nó dễ. Dưới cái công thức này đó thì mình sẽ làm được 9 ổ bánh mì nhỏ. Mỗi viên bột mình chia thì nó khoảng 100g. Mình nên cân ngay cho nó đều nha. Sau đó mình sẽ túm bột lại như vậy. Mình túm và mình miết cái miếng bột lại cho nó chắc nó không có bị rỗng ở bên trong. Đó, mình dùng những cái đầu ngón tay này mình túm, sau đó mình bóp lại ha. Sao cho thật là chặt là được. Rồi mình để xuống mình xe cho nó tròn. Như vậy thì lúc mà mình tạo hình nó dễ, nó đều hơn. Đó, như vậy là được.
Sau khi chia bột và xe bột xong, Diễm sẽ lấy cái khăn ẩm hồi nãy đó, Diễm tiếp tục Diễm đậy lên và Diễm để cho bột nó nghỉ 10 phút. Như vậy lúc mà mình cán bột á, bột nó không có bị co giãn, rất là dễ dàng. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị khuôn. Diễm có 9 cái khuôn. Kích thước của khuôn này á, cái chiều dài của nó là 10 cm, chiều ngang là 7,5 cm và cái chiều cao là 3,5 cm. Mình sẽ dùng bơ đó, mình thoa đều lên khuôn để khi mà mình nướng bánh xong sẽ lấy ra dễ dàng. Phần nhân bánh á, thì tùy mình thích nha. Ở đây á, Diễm sẽ dùng xúc xích, Diễm cắt nhỏ ra, hoặc là mình cũng có thể dùng thịt nguội. Mình cần 45g ha, thì mỗi cái bánh á, là 5g. Phô mai á, thì tùy mình thích loại nào. Diễm thường thích trộn hai loại. Cái này là phô mai giống như kéo sợi và kế bên là phô mai cheddar. Còn nếu mà mình không có thì mình dùng một loại cũng được. Mình cần 225g. Và mình cần thêm 25g bột phô mai parmesan. Nếu mà mình ở Na Uy á, thì mình vô Kiwi hay Mini mình mua cái loại nó bào sẵn như vậy rất là tiện. Cái phô mai này á, giúp cái bánh mì nó thơm, đồng thời cũng tạo thêm cái độ giòn nữa. Mình dùng nĩa đó mình tán ra cho nó nhuyễn như vậy, để khi mà mình tẩm vào bánh mì nó sẽ bám dính dễ hơn. Bột sau khi mà mình để nghỉ được 10 phút thì cái viên bột nào mình xe tròn đầu tiên mình sẽ lấy ra, mình tạo hình đầu tiên nha. Nếu mà lúc mà mình cán á, mình thấy bột nó vẫn còn co giãn thì mình cứ để cho nó nghỉ thêm tí xíu thôi. Mình sẽ cán cái miếng bột cho nó dài ra như vậy. Chiều dài thì nó khoảng từ 18 cho tới 20 cm là được. Sau khi cán xong mình sẽ lật cái miếng bột lên để mình xem cái bề mặt nào láng á, thì mình để cho nó nằm bên dưới. Rồi mình cho phô mai vào nè. Tiếp theo mình sẽ cho thịt nguội hoặc là xúc xích ở đầu của miếng bột như vậy. Rồi Diễm cho thêm tí xíu phô mai cheddar. Nếu mình thích mình có thể cho thêm cái lá thơm nha. Đây là lá thơm loại khô. Rồi mình cuộn lại. Đó, cuộn lại như vậy. Sau khi cuộn xong đó mình sẽ túm hai cái đầu của miếng bột lại, túm nhẹ nhàng thôi. Và cái miếng bột này mình sẽ để cho nó nằm bên dưới nha. Còn mặt trên bây giờ mình sẽ tẩm cái phô mai parmesan. Tẩm đều như vậy là được. Rồi mình cho vào trong khuôn luôn. Cái lượng bột này thì Diễm đã canh đó, vì vậy nó rất là vừa vặn với cái khuôn này. Còn nếu mà mình không có khuôn đó, thì mình cứ tạo hình xong mình để như vậy mình nướng thôi cũng được luôn. Sau khi tạo hình xong hết 9 cái bánh thì mình sẽ để cho bánh nó nở gấp đôi nha. Thời gian thì nó khoảng từ 45 cho tới 60 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị phần bơ tỏi. Diễm có 45g bơ, cái này là bơ lạc và Diễm để ở nhiệt độ phòng cho bơ nó mềm. Mình có thêm một cái tép tỏi nha. Rồi bây giờ mình dùng cái đồ nghiền này, mình nghiền tỏi ra, còn nếu mà không có thì mình cứ băm ra cho thiệt là nhuyễn là được. Để cho bơ tỏi thơm hơn thì Diễm có thêm khoảng 5g ngò. Hoặc là mình cũng có thể dùng cái rau mùi tây cũng rất là ngon. Ngò mình cắt nhỏ nha, rồi mình cho chung với lại bơ và tỏi. Rồi bây giờ mình trộn lên cho cái hỗn hợp này nó thiệt là đều. Sau đó nếu mà mình có cái túi bắt bông kem đó thì mình sẽ cho cái hỗn hợp bơ tỏi này vào trong túi bắt bông kem để mình nặn lên bánh cho nó dễ. Bánh này Diễm đã ủ được 60 phút nè, mình thấy nó đã nở gấp đôi nha. Mình có thể kiểm tra bột, mình ấn vào mình thấy nó mềm mịn là bột nó nở đủ. Mình sẽ dùng một cái dao bén hoặc là Diễm dùng dao lam nè, mình rạch một đường ngay giữa. Như vậy để mình nặn cái bơ tỏi vào thì khi mình nướng cái này giống như nó bung cái cánh ra rất là đẹp. Đó, mình nặn vừa đủ thôi nha. Và mình sẽ đi làm nóng cái lò nướng trước. Lò nướng nóng đủ rồi mình mới cho bánh mì này vào mình nướng. Diễm sẽ đặt cái dĩa nướng ở cái rãnh thứ hai của lò từ dưới đếm lên. Và mình nướng bánh này ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian 20 phút. Lò thì Diễm bật hai lửa trên và dưới và mình không có bật quạt nha. Sau khi nướng khoảng 18 phút thì mình nên xem ha, mình thấy cái bánh nó chuyển sang cái màu vàng nhạt là mình lấy ra được. Cái này Diễm nướng chính xác là 20 phút luôn đó, mình thấy nở ra rất là đẹp và thơm lắm luôn. Vừa nướng xong thì cái vỏ bánh nó rất là giòn. Và bánh này vì cái nhân ở trong là phô mai, vì vậy mình nên ăn liền thì nó mới ngon, tại vì cái phô mai nó chảy đó.
Bánh này là Diễm đã để nguội được khoảng 5 phút. Mình chỉ cần lấy nhẹ ra là nó tách ra khỏi cái khuôn à. Để Diễm cầm lên cho mình xem. Mình nướng vừa chín tới luôn ha. Nướng lâu quá thì cái bánh nó khô cũng không có ngon. Đó, mình xé ra. Ở trên thì nó giòn và bên trong nó vừa mềm vừa xốp. Thêm phần phô mai chảy ra. Rất là hấp dẫn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh mì bơ tỏi thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.